see your smile, it lights my way. Even on the darkest day, your voice will whisper through my mind, a melody I'll always find. Every second feels so right. You're the stars that fill my night. I'd give it all, I'd never hide, just to keep you by my side. I love you more than words can say. In every moment, every day, you're my heart, my soul, my truth. I love you, I love you, I love you. Through the highs and lows, wherever life and love may go, you're my forever, my always true. I love you, I love you. Your touch, it heals my deepest scars. You're the light that fills the stars. Every dream I've ever known, in your arms I found my home. Every second feels so right. You're the stars that fill my night. I'd give it all, I'd never hide, just to keep you by my side. I love you more than words can say. In every moment, every day, you're my heart, my soul, my truth. I love you, I love you, I love you. Through the highs and lows, wherever life and love may go, you're my forever, my always true. I love you, I love you. If the world were to fade away, I'll still love you come what may. Through the fire, through the rain, nothing will ever change. I love you more than words can say. In every moment, every day, you're my heart, my soul, my truth. I love you, I love you, I love you more than words can say. In every moment, every day, you're my heart, my soul, my truth. I love you, I love you. Through the highs and lows, wherever life and love may go, you're my forever, my always true. I love you, I love you. A thousand tomorrows, a lifetime of I do's.
This is Mr. Leonard, the groom's father. Đây là bác Leonard, thì cũng là ba của chú rể. On behalf of my family, I'd like to ask for permission to come in and start the ceremony. Dạ thì bác cũng rất là vui khi mà gặp và gỡ gia đình nhà gái. Thì hôm nay thì đại diện cho gia đình nhà trai thì cũng xin phép mà làm lễ nhập gia. Trước tiên thì gia đình mình bắt tay với nhau một cái. Let's shake the hand. Thank you. Cũng xin cảm ơn bên gia đình họ nhà trai đã có mặt tham dự trong lễ ngày hôm nay. Anh đưa cho bác. Trước rồi mình nào có cái trước rồi mình không mời mình vô chứ. Đằng này đó. Bên này đang lên là vô rồi chứ. Rồi mới mời vô chứ. Rồi, có mời hai bác mình cùng đi nha. 1, 2, 3, cheers. Cả nhà mình chàng có tay thật lớn được không ạ? Tay. Mời vô đi chú. Tay. Dạ rồi, thì bây giờ mình sẽ cùng đi bên trong. Glowing, dancing in the light. Every dream comes true, all because of you. I waited for a lifetime, and everything I do, you are the one I choose. Forever and for always, for always. We dance in the wonder of it all. You make it all so beautiful. Every dream come true, all because of Ba của chú rể là bác Leonard ạ, và ngồi kế bên là mẹ của chú rể, đó là cô Kim. Dạ con thấy thì tất cả mọi thứ cũng đã sẵn sàng rồi. Thì để bắt đầu cho buổi lễ ngày hôm nay, con mời hai bên gia đình dành một tràng pháo tay thật lớn được không ạ? Dạ, so big applause, the tea ceremony will begin. Dạ vâng ạ, con cũng gửi lời chào thân thương đến đại diện nhà trai và đại diện nhà gái. Chúng ta đang có mặt trong buổi lễ gia tiên ngày hôm nay để cùng chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu Thúy Hằng và chú rể Ozzy. Và con cũng mến chúc cho cả nhà chúng ta thật là nhiều sức khỏe và chúc cho buổi lễ ngày hôm nay diễn ra thành công tốt đẹp và chân tình bên nhau. Một tràng pháo tay thật lớn ạ. Và trong buổi lễ hôm nay thì có hai bác là bố mẹ của chú rể là người nước ngoài nên con cũng xin phép được nói tiếng Anh ạ. So, good morning ladies and gentlemen and two families members. We gather here to witness the beautiful union. And after the ceremony today, two families brings one to families. Yeah. So one more time a big applause to welcome all of you today. Một tràng pháo tay thật lớn để chào đón cho bố mẹ của chú rể được không ạ? Dạ, là ngày lành tháng tốt, là ngày 25 tháng 5 năm Đinh Ngọ, và được sự thống nhất và đồng ý của hai bên gia đình, chúng ta tổ chức hôm nay là buổi lễ vu quy của cô dâu Thúy Hằng và chú rể Ozzy. Và không để tất cả mọi người chờ đợi lâu hơn nữa, chúng ta sẽ cùng lắng nghe đôi lời chia sẻ đến từ đại diện nhà trai và nhà gái ạ. Và đầu tiên thì con cũng xin phép mời mẹ của chú rể sẽ có đôi lời phát biểu. So first of all, we will hear a little bit sharing from the groom's mother. Yeah. Cháu có thật lớn dành cho mẹ chú rể được không ạ? Mr. and Mrs. Ho, beloved members of the bride's family, relatives, and honored guests present today. Và lời đầu tiên thì mẹ gửi lời chào đến anh chị sư gia, và cũng gửi lời chào thân thương đến đại diện gia đình nhà gái, các cô chú, anh chị và các bạn trong buổi sáng ngày hôm nay ạ. On behalf of our entire family, we wanted to extend our deepest and most heartfelt thank you for opening your home to us today and for hosting this sacred ceremony. We know how much love, time, and careful preparation must have went into making this beautiful tea ceremony and wedding celebration possible for our children, and we are incredibly grateful. Bữa nay tôi có đám cưới
Và mẹ cũng xin phép thay mặt gia đình nhà trai thì gửi lời cảm ơn và tri ân sâu sắc đến gia đình nhà gái đã đón tiếp rất là nồng nhiệt và nồng hậu. Và chúng tôi cũng đã thấy được tình yêu thương của tất cả mọi người, đặc biệt là hai anh chị Suja đã dành rất là nhiều tâm huyết trong lễ gia tiên và đám cưới sắp tới, và chúc cho buổi lễ ngày hôm nay sẽ diễn ra vô cùng thành công và tốt đẹp ạ. The union of Ozzy and Hannah, but the joining of our two families into one. Standing here today, we look at Hannah and see the reflection of your incredible parenting. Thank you for the endless sacrifices you have made for teaching her the value of love, kindness, and family, and shaping her into the person we all know and love today. We are deeply honored to welcome her into our family. We promise to love, support, and cherish Hannah as our very own daughter. Và hôm nay thì mọi người sẽ chứng kiến Ozzy và Hannah. Hannah là tên tiếng Anh của bé Hằng ha. Sẽ chính thức trở thành một đôi, và đặc biệt là gia đình nhà gái và gia đình nhà trai của chúng ta sẽ là một nhà, một đại gia đình rất là hạnh phúc. Và tôi thấy là cháu Hannah giỏi giang và xinh đẹp như ngày hôm nay chắc chắn là nhờ con sinh thành của bố và mẹ của Hannah. Và cảm ơn anh chị rất là nhiều đã yêu thương, dạy dỗ và nuôi lớn một người con gái xinh đẹp và giỏi giang. Và ngày hôm nay thì chúng tôi rất là tự hào khi đón nhận một người con dâu như vậy ạ. Thank you for accepting our family, for your immense hospitality, and for giving this beautiful union your blessing. We look forward to a lifetime of shared happiness and family bonds. As a part of this special celebration, our family is honored to present this monetary gift for the bride. Thank you. Together with this traditional betrothal offerings as a gesture of our sincerity and respect in accordance with Vietnamese wedding customs. Và bên cạnh đó thì gia đình chúng tôi cũng lần đầu tiên tại Việt Nam, và người ta thường nói là nhập gia tùy tục, đúng không ạ? Hôm nay thì gia đình chúng tôi cũng sẽ có vài món quà và một chút tiền mặt, và cũng như là các mâm quà chuẩn bị rất là đủ đầy để gửi tặng cho nhà gái, và cũng thể hiện được sự tôn trọng và kính thành cho gia đình nhà gái. Chính vì thế thì có thể dành cho tấm lòng của nhà trai một tràng pháo tay thật lớn ạ. Thank you so much for the sharing, and it was so beautiful in áo dài in Vietnamese custom. Dạ, mọi người có thể thấy là mẹ của chú rể mặc áo dài rất là đẹp, đúng không ạ? Dạ, và chú rể cũng mắc kể là hôm nay là lần đầu tiên chú rể được mặc chiếc áo dài của Việt Nam. So this is the first time the groom wear áo dài in Vietnamese costume. He looks so handsome. Chú rể đẹp trai đúng không ạ? Dạ, 10 điểm ạ. Và bên cạnh đó thì con cũng xin phép mời đại diện nhà gái, con xin mời bác Lượng cũng có chia sẻ đôi lời nha. Bên cạnh đó thì bác Lượng cũng giới thiệu các thành viên của gia đình của mình. Kính thưa quý cụ, quý ông, quý bà, kính thưa cô dì, chú bác, cùng toàn thể anh chị em nam nữ thanh niên của hai gia đình. Tôi là bác ruột của cô dâu Thúy Hằng, nhận được sự ủy quyền của gia đình họ nhà gái. Tôi rất hân hạnh được làm vị đại diện cho gia đình nhà gái, cũng có mấy lời phát biểu trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay. And he is Mr. Lượng, the uncle of Hannah, and it is a great honor to be here to be the representative person of the groom's family. And now is a little bit sharing of him. Dạ, con mời bác ạ. Tôi xin đặc biệt nồng nhiệt đón chào sự hiện diện cao quý của phái đoàn quan viên hội nhà trai đã có mặt tham dự thật đông đủ trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay. Tiếp theo, tôi xin hân hạnh được mời nước, mời trà, mời tiền ngọt đến toàn thể quý cụ ông bà và quý quan khách. Xin được kính chúc toàn thể quý cụ ông bà, quý quan khách của hai gia đình một lời chúc hạnh phúc, sức khỏe và thành công. Oh, let me give the best wishes for two family members and all the friends right here. His wishes to make the ceremony successful, and I wish all of you great health and success. Kính thưa quý cụ, quý ông, quý bà, được sự chấp thuận về pháp lý của cơ quan chính quyền sở tại,
được sự đồng thuận hợp tác của hai gia đình, và đặc biệt là được sự hòa hợp về tình yêu và quyết tâm của hai cháu Hằng và cháu Ellie. Ngày hôm nay, gia đình nhà gái chúng tôi vui mừng tổ chức một buổi lễ vô quy cho cháu Thúy Hằng và cháu Ellie tại nhà gái chúng tôi ngày hôm nay. Agreement of two families we organize today is the great day to celebrate the tea ceremony of Osi and Thúy Hằng. Qua như lời phát biểu của vị đại diện họ nhà trai, tôi xin đại diện họ nhà gái xin được đồng ý và nhất trí với lại cái ý kiến của bà. Tôi xin chấp nhận cơi tàu xin dâu của bên nhà trai để dâng lên báo cáo với tổ tiên về việc vui mừng của gia đình chúng tôi. He accepts your advice and your permission, and we tell to our ancestors to notice that Hằng Hồ and Osi will become husband and wife. Và kể từ hôm nay, tôi xin chính thức đại diện cho họ nhà gái xin nhận cháu Ellie để làm một người con rể, một người em rể, một chàng rể hiếu hảo, một thành viên mới của gia đình tộc họ nhà gái của chúng tôi. And we welcome Osi is a new son, and we love him like a great son in our big family. Và cũng xin thông báo với toàn thể hôn trường với sự hiện diện đông đủ của các bậc ngành trên bên nội bên ngoại của cháu Hằng cũng như bạn bè của cháu, tôi xin được phép trao cháu Thúy Hằng về bên nhà trai để làm một người con dâu, một người em dâu, một nàng dâu xinh xắn, một thành viên mới của gia đình tộc họ nhà trai các cụ ở bên kia. And we hope that your family will welcome the beautiful bride that is Hannah, is the great daughter, and she will be the daughter in your family. Kính thưa toàn thể hôn trường, ngay từ bây giờ hai gia đình nhà trai nhà gái đã chính thức thiết lập một mối quan hệ thông gia hữu hảo. Hai cháu đã chính thức nên vợ thành chồng. And today both families, the bride's family and groom's families agree to one, and we will a happy big family together. Thêm một lần nữa, tôi xin kính chúc toàn thể quý cụ bà, quý quan viên và bốn họ của hai gia đình một lời chúc thật nhiều sức khỏe, thật nhiều thành công mới và thật nhiều thắng lợi mới. Còn riêng hai cháu thì bác cũng xin chúc hai cháu đã rằng làm nghĩa vợ chồng thì dẫu cho nghiêng núi cạn sông chẳng rời, và xin được trân trọng cảm ơn. And he wish you and your bride will share the lifetime happiness together and always respect, love ever after. Và bây giờ thêm một lần nữa thì xin mời bố mẹ của cô dâu đã đi vào phòng dắt cô dâu ra để mà ra gặp chú rể. Và cả nhà thân mến, chúng ta sẽ cùng theo dõi cũng như là nhìn lại các mâm quả mà nhà trai đã chuẩn bị từ rất sớm và gửi đến cho nhà gái. Và mọi người thấy là những mâm quả ngày hôm nay rất là đẹp đúng không ạ? Và con xin phép mời bác Lượng cũng như là mời bác Leonard, chúng ta sẽ cùng tiến lên để cùng trao gửi mâm quả cũng như là lưu lại những khoảnh khắc thật đẹp ngày hôm nay. So I invite Mr. Leonard to look, stand here and exchange the wedding chains. Và cả nhà thân mến, trầu cau theo văn hóa của người Việt Nam là thể hiện tình nghĩa vợ chồng sắc son So this is the Beetle and Aretha symbolizes the loyalty of husband and wife. Dạ rồi, mình cũng sẽ đặt vị trí ha. Tiếp theo thì mình có thể di chuyển ở phía giữa con nha. Giống như gia đình cũng là lúc nào cũng nồng ấm như trà và rượu ạ. Dạ, một tràng pháo tay thật lớn dành cho các vị cũng như là ba của chú rể ạ. Next is the great greeting tray. Việt Nam thì những mẹ trái cây cũng thể hiện được sự tươi mới và chúc cho mối quan hệ vợ chồng lúc nào cũng rực rỡ tươi mới. Một tràng pháo tay thật lớn một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng
Từ hôm nay và về sau mãi mãi thì hai thông gia gia đình của mình sẽ trở thành một nhà, sẽ luôn đón nhận chú rể và cô dâu như là con ruột anh em trong nhà. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Đúng rồi, bước Một tràng pháo tay thật lớn dành cho cô dâu Hằng Hồ ngày hôm nay ạ. A big applause for the bride, everyone. Dạ rồi, con mời mẹ chúng ta sẽ đứng giữa ạ. Rồi. Mẹ là hạnh phúc của hai con. Mẹ rất vui. Mẹ rất vui mừng vì hai con cũng lớn. Hôm nay mẹ cũng gửi lại cho ở đây vì hôm nay con chăm sóc cho ba má thầy, ba má chăm sóc cho Hằng. Nó trong hôn nhân thì cũng có lúc vui buồn, má cũng muốn hai con nhường nhịn nhau để mọi việc sẽ được hạnh phúc và tốt đẹp, và cuối cùng thì mẹ chúc cho hai con vì hạnh phúc và đến cuối cùng phía trước ba má đồng hành cùng có ba với sau. Cảm ơn. To you will have the happiness in a lifetime and always respect and love each other. Và một tràng pháo tay thật lớn để những lời chia sẻ của mẹ ạ. And in your eyes, you're holding my. She looks so beautiful, right? So right now, let's look to each other. Xin mời hai bạn sẽ cùng đứng đối diện hai bên gia đình ạ. Và giờ đây thì xin được công bố là cô dâu Hằng Hồ và chú rể Oxy Kim xin được gửi lời chào thân thương đến với cả nhà mình. And now we would love to express the greatest welcome to two families members. Một tràng pháo tay thật lớn để cùng chào đón cô dâu và chú rể ạ. Darling, you look perfect tonight. To kiss her, nhà vỗ tay, đúng mọi người cũng có thể thấy là những món quà, những lễ vật mà nhà trai nhà gái cũng gửi gắm cho cô dâu và chú rể, thì con xin phép là sẽ nhờ mẹ của chú rể chúng ta sẽ tiến lên để trao những món trang sức cũng như là những món quà gửi gắm cho cô dâu ngày hôm nay nha. To carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. I still kiss uống nước tự nhiên đây. love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes, baby. I'm dancing in the dark
và bây giờ con mời ca nhạc để chào mẹ ca nhạc của cô Dâu ạ. I give to you first, and then you and my mother cheer. Cheers, 1, 2, 3, cheers. 100%, 100% nha. Dạ, con mời các mẹ ăn uống hẹn ví dụ nha, các mẹ tình không gian nha. Đó, em thấy là Dâu đang hẹn rất là dễ luôn. Bắt tay luôn. Rồi, hai ta xin mời bắt tay nha, shake hands. Ôm vô luôn mà xôi ơi. Ôm vô luôn. Give her, biết hơn. Mình gửi cho ba chị dâu hai chú rể. Rồi mình con đi Rồi, chung. let's cheers, 1, 2, 3, cheers. 1, 2, 3, vô vô. Đó, một ly này chưa có đủ mình dòi chứ. Rồi, con chúc mừng tình thông gia của mình bền chặt nha. Em sẽ cùng dâng lên những ly trà gửi đến các thành viên nhân hai bên gia đình, thì chú rể sẽ là người đốt trà cùng cho mình dân trà. Thoải nha. 10 bên đó. Để chú rể nó giống cái Và bên này uống trước rồi. Dạ rồi, con mời Thoại mình uống một Ngồi uống trước đây, con uống sau chứ. Uống hết vô. Dạ rồi, con mời hai bác 100% nha. Một tràng vỗ tay ạ. Rồi, con gửi cho bác Tâm và bác Hoàng nha. Nè, con rồi tới gặp Hai ly rượu ra vôi để thể hiện tình vợ chồng, và sau đó thì sẽ là những phần quà đến từ nhà trai và nhà gái cũng như là bạn bè gửi cho cô dâu ạ. So let's look each other and close the hand. 1, 2, 3. Vỗ tay. Tiếp theo sẽ là những món quà đến từ nhà gái ở xin phép mời bà ngoại trước nha. And this is the grandmother of Baham, and she has a beautiful gift to each other. tới bên mấy cậu rồi có There are two mất cho rings. quà ở đây luôn không? Sau bà ngoại rồi Sao bà ngoại là tới cậu ba bác hả? Bác nữa nha. Rồi, ok. Ba. Rồi, Dạ. Cậu ba chúc hai con trăm năm hạnh phúc nha. Dạ rồi, con cảm ơn cậu ba. Con cảm ơn cậu ba. Okay. This is the Uncle Green in Brain's mother family, and he gives the best wishes. Hope you are 100. Hôm nay là ngày trọng đại nhất của đời con, ngày mà con xuất giá theo chồng. Thì ông nội dù đã quá cố rồi, nhưng mà ông nội còn một chút quà nhỏ mọn để tặng con, làm hành trang bước vào ngưỡng cửa cuộc đời. Dù sau này con có đi đâu hay ở bất cứ nơi nào thì cũng nhớ quê hương cội nguồn mà tìm về. Bác ba thay mặt ông nội chúc cho hai con trăm năm hạnh phúc. Dạ con cảm ơn ba. He said that in every destination you and her go, you always remember Vietnam, always remember our country and our big family. Còn cái này là cái phần quà của riêng gia đình của bác ba. Dạ. Thì cũng như cụ, bác cũng xin chúc cho hai con trăm năm hạnh phúc. Dạ, con cảm ơn ba. My love, there's only Cảm you ơn vợ chồng các ba nhiều, và tiếp theo thì con mời bác Tư ạ. Hôm nay mình vui với hai cháu, có không nói gì hơn hết. Thì bạn ra có muốn ngồi để nhỏ. So this is a little kid. He is the uncle for in France. and I
I want to share. Hôm nay là ngày vui của hai con. Chú Sáu không có gì Con cũng bớt rồi bất ngờ phần đó ở chạm phải. Con cảm ơn Sáu. Sáu không có món quà Xúc động. hai con. Dạ. Bà cũng thấy là con nói có được không? Nghe được. Được. Cậu nói nghe tính đâu. Oh yeah. Hôm nay là ngày Cũng xúc động chút. Chúc hai con trăm năm hạnh phúc nha. Út món quà nhỏ nhỏ gửi cho hai con. Mình nó chặt hầu rớt. Đây, cầm mic đi. Ê, nói tiếng Anh luôn nha, không có tiếng Việt đâu. Thì anh không có gì hơn thì chúc quà hai đứa. Chúc hai đứa I'll hold you close. I can't resist your charm. I'll be your friend for you. I'm sure. Đi. Chào cho em đi, chào cho. Oh, you know I don't mind, 'cause you mean the world to me. Em thì chưa đi làm, cho nên quà lương quy của chị Di. Để trong nào hạnh phúc. Ok, cảm ơn em. Rồi cháu đi rồi, đúng rồi. Rồi, ok ạ. Cảm ơn em Tuấn rất là nhiều. Con em bác Dạ. Không biết là phần thành viên nào mình muốn gửi gắm quà tặng cho cô dâu chú rể không ạ? Giờ thì chúng ta sẽ tiến lên để chụp ảnh lưu niệm cùng với cô dâu và chú rể ạ. Your favor waits within the future. My dreams are small compared to yours. Why should I worry about tomorrow when I know that all I gotta do is trust you, Lord. Every little thing's gonna be alright. Every little thing's gonna be just fine. Whether I can see it now, I know you will work it out for good. Every little thing, everything will be alright. Everything will be alright.
every little thing. Whether I can see it now, I know you will work it out for good. Every little thing, everything will be alright. So much more to come. There's something I can feel standing here before the daylight. When we know we caught lightning in a bottle, no telling what will follow. With you and me, that's alright. There's something different in the air, no matter where we go from here. Now our time has come. Let's just run. We've only just begun, so let's just run. Our time has finally come, so let's just run. Breathe it in, I'll keep it in my chest, where I know I won't forget the beauty that we're holding here and now. Taking in the wonder that's all around, ready for a moment to chase it down. We're setting sail, this fairy tale unfolding. Yeah, we know it now, our time has finally come. So let's just run. We've only just begun, so let's just run. Our time has finally come, so let's just run. There's so much more to come. There's something I can feel standing here before the daylight. So let's just run. We've only just begun, so let's just run. Our time has finally come, so let's just run. We are the reverie, we are the dreamers. We dance through the night, in our bones we can feel it. Aiming for the stars against the sky. When we are together, we are bright. We'll light up. We've been waiting for this moment to come. We were made for this adventure, we feel it in our blood. We'll light up.
before us. We are the sound of a beautiful chorus, holding to the feeling, you and I. When we are together, we are bright. We're light up. We've been waiting for this moment to come. We were made for this adventure. We feel it in our blood. We're light up. We have everything we need and we know we were made for this adventure and we were made to go. We're light up. We're light up. Aiming for the stars against the sky. When we are together, we are bright. We're light up. We've been waiting for this moment to come. We were made for this adventure. We feel it in our blood. We're light up. We have everything we need and we know we were made for this adventure and we were made to go. We're light up. We're light up. We're light up. It's just the beginning of a world unknown. Our pages of stories are just being told, and it goes on and on. Oh, it's where we belong. Oh, this moment that we're lost in, ever more than I imagined. Our forever, oh, has just begun. My
Stars are laid with silver light, spinning down like fireflies. My hand in yours in mine, lost in love with bending time. Hearts are humming, feet are flying, spinning till the sun is rising. Every season, every dawn, melody is singing on. Oh, we're dancing, dancing to forever. 100,000 moments shimmer in each step. It's the music swaying in the starlight, living out each memory, feeling every breath. We're dancing. Every heartbeat sings our names, a symphony of golden days. Through the ages, what's its pages? A story with so much to say. We're dancing, dancing to forever. 100,000 moments shimmer in each step. It's the music swaying in the starlight, living out each memory, feeling every breath. Colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step
chiếc hôn êm đềm. Em là người khiến tôi bây giờ có thêm cơ hội để yêu. Em là hạnh phúc sau đêm dài, thắp lên môi cười xóa tan mệt nhài. Em là đoạn kết tôi mong chờ, nắm tay ta cùng viết thơ. My whole world changed from the moment I met you, and it would never be the same. It felt like I knew that I always loved you. From the moment I heard your name, giây phút ấy thật tuyệt vời, khoảnh khắc ta có nhau trong đời. Yêu anh ước muốn bây giờ ngày đây rồi, dù chót trái đất có vỡ đôi, anh vẫn đứng nơi đây thôi, vẫn mãi thôi để con tim anh cất lời. I'll be by your side till the day I die. I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something borrowed, something blue. I'll be waiting till I hear you say I do. Khoảnh khắc thấy em trên lễ đường, cùng anh mất bóng dáng thân thương. Nhiều năm ấy chớp mắt trôi qua, để ta giờ đây phải chung một nhà. Và anh hứa yêu em suốt đời, lời thiêng liêng anh hứa với trời. Dù đau ốm nghèo khó sóng gió tổn thương, thì anh vẫn luôn ở đây. Mình sẽ đi cùng nhau, có nhau. Và một tràng pháo tay thật lớn dành cho hành trình tình yêu của Thúy Hằng và Ozzy, thưa quý vị. Và trải qua 6 năm bên nhau với biết bao nhiêu thăng trầm, ngày hôm nay hai bạn sẽ chính thức nắm tay và đi trên một hành trình tình yêu phía trước mà chúng tôi gọi đó là hôn nhân. Và thưa quý vị, trong khoảnh khắc này sẽ không để quý vị chúng ta chờ đợi lâu hơn nữa. Giờ đây chúng ta sẽ gặp gỡ nhân vật nam chính đầu tiên trên con đường tình yêu đấy, và đó chính là chú rể Ozzy King. Một tràng pháo tay thật lớn để cùng chào đón chú rể Ozzy. So now, without further ado, we will welcome the groom Ozzy King. Một tràng pháo tay thật lớn dành cho chú rể ngày hôm nay nữa không ạ? Và thưa quý vị thân mến, người đồng hành cùng anh trên hành trình tình yêu phía trước sẽ luôn có một người con gái yêu thương, ân cần và sẻ chia. Và giây phút này xin mời tất cả quý vị hãy dành hết tình yêu thương của mình về phía cuối lối đi hạnh phúc để cùng chào đón sự xuất hiện của cô dâu hạnh hồn và người cha thân thương của mình. Xin mời. Người là nắng thiếu thời, cơn đi hồn em bằng một thoáng môi cười. Tháng năm học trò ấy dù muốn đến người, chẳng dám tỏ tình sợ sẽ mất nhau. Rồi năm tháng trôi dần, vẫn là bạn của nhau dù chẳng ở gần. Nhưng tình đầu trong anh thì vẫn chưa nguôi, đành nắm tay đầu nhiều mới đây thôi. Chẳng thể ngờ tình đầu giấc mơ thiếu thời, giờ trong màu trắng tinh khôi. Em là người đầu tiên mà anh yêu, anh muốn là người cuối cùng mà em yêu. Khoảnh khắc thấy em trên lễ đường, cùng anh mắt bóng dáng thân thương. Nhiều năm ấy chớp mắt
của cô dâu Thúy Hằng ngày hôm nay được không ạ? Và quý vị thân mến, với ca khúc vừa rồi thì cô dâu của chúng ta đã chuẩn bị và tập luyện rất là kỹ để có được khoảnh khắc đặc biệt ngày hôm nay. Và đó chính là món quà âm nhạc mà cô dâu gửi đến cho chú rể, cũng như là món quà đặc biệt mà gửi đến tất cả quý vị. Chính vì thế thì ngay lúc này quý vị có thể dành cho cô dâu Thúy Hằng và chú rể Oxy một tràng vỗ tay thật lớn, thật nồng nhiệt, đúng không ạ? Quý vị thân mến, và trong ngày vui, ngày hạnh phúc hôm nay sẽ luôn có sự chứng kiến và dìu dắt của các bậc sinh thành. Và giờ phút này chúng tôi xin trân trọng kính mời quý vị hãy cùng chào đón hai người mẹ của cô dâu và chú rể. And right now we would love to invite two mothers. Và đầu tiên chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu mẹ của cô dâu là bà Trần Thị Kim Phượng và mẹ của chú rể là bà Kim Tracy. Một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chào đón hai người mẹ ngày hôm nay ạ. Một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chào đón hai mẹ thưa cả nhà. Và kính thưa quý vị thân mến, ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng chào đón hai người cha thân thương của cô dâu và chú rể. Chúng tôi xin được trân trọng kính mời ông Hồ Dũng là ba của cô dâu, và cùng với đó là ông Prince Leonard là ba của chú rể. Một tràng vỗ tay thật lớn hơn nữa để cùng chào đón hai người cha trong buổi tối ngày hôm nay. And right now, let's give a big applause for Mr. Prince Leonard and Mr. Hồ Dũng. Và kính thưa quý vị, trên sân khấu của chúng ta ngay lúc này là hình ảnh đại diện nhà trai, nhà gái cùng cô dâu và chú rể. Và trong phép đại gia đình hạnh phúc của chúng tôi xin được gửi lời chào thân thương và nồng nhiệt nhất. And our family extend a warm greeting to all of you tonight. Quý vị thân mến, và trong khoảnh khắc đặc biệt này, chúng ta sẽ cùng lắng nghe đôi lời chia sẻ đến từ đại diện hai bên gia đình. Và chúng con sẽ được trân trọng kính mời bác ba là bác Lượng, và đây cũng là một người bác rất là thân thương của cô dâu sẽ cùng tiến lên sân khấu để có đôi lời chia sẻ đến tất cả quý vị ngày hôm nay. Sẽ được trân trọng kính mời bác ạ. Kính thưa ban tổ chức lễ thành hôn, kính thưa quý cụ, quý ông, quý bà, kính thưa các vị khách quý cùng toàn thể anh chị em nam nữ thanh niên của hai gia đình. Tôi là bác ruột của cô dâu Thúy Hằng. Dear to family members, relatives and friends, I'm Mr. Lượng and I'm the uncle of the bride. Trước tiên tôi xin đại diện cho hai gia đình xin được vinh hạnh đón chào toàn thể quý vị quan khách, quý quan viên và bốn họ gần xa đã có mặt tham dự thật đông đủ trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay. And it is our great honor to welcome all of you to the wedding reception of Thúy Hằng and Oxy. Trong không khí vui tươi phấn khởi thì tôi cũng xin kính chúc toàn thể quý cụ ông và quan khách gần xa một lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và bình an. And on this happy day, I would like to wish all of you good health, happiness and peaceful. Kính thưa toàn thể quý vị quan khách, trải qua một hành trình đủ dài để hai cháu tìm hiểu, phấn đấu và tích lũy cuộc sống cũng như vun đắp ngọn lửa tình yêu. Hôm nay thời điểm chín mùi, hai cháu đã quyết định đi đến hôn nhân để tạo dựng một mối quan hệ vợ chồng hợp pháp.
And after a long journey, they share each other and have a great foundation together. Today is the great day. They decided to tie the knot. Ngày hôm nay, hai gia đình chúng tôi vui mừng tổ chức buổi lễ vô quy cho cháu Thúy Hằng và cháu Elry. And today, two families members organized the wedding reception of Ozzy and Hannah. Để loan báo tin mừng đến toàn thể quý vị quan khách, bà con gần xa, để quý vị cùng chung vui chúc phúc cho hai gia đình cũng như mừng ngày đại hỷ của hai gia đình chúng tôi. And we would love to announce everyone, all family members and friends and our neighbor, this is the great day. Trong không khí vui tươi phấn khởi của buổi lễ thì cũng không có những cái điều sai sót, mong quý vị lượng tình tha thứ cho. And if we have any mistake in the wedding reception, in the party, we would love to say sorry and hope you understand. Và để đáp lại tình yêu thương của quý vị dành cho hai gia đình. And coming up next, I would like to say that chúng tôi có tổ chức một buổi tiệc nhỏ vinh hạnh mời quý vị tham dự nâng ly hoan hỷ mừng cho hai cháu được hạnh phúc cũng như mừng cho hai gia đình của chúng tôi. in this party, we would love to invite all of you with cheese and raise your glasses together to congratulate Ozzy and Thúy Hằng. Và sau cùng trước khi dừng lời, thêm một lần nữa tôi xin kính chúc toàn thể quý cụ ông bà, quý quan viên và bố họ một lời chúc thật nhiều sức khỏe, thật nhiều hạnh phúc và thật nhiều thành công. And the last sentence I would like to say that wish all of you good health, happy and success. Thank you so much for joining us today. Và xin cảm ơn ban tổ chức chương trình, cảm ơn nhà hàng khách sạn, cảm ơn các bộ phận ekip đã chung tay giúp cho gia đình chúng tôi có một buổi tiệc thành công mỹ mãn trong ngày hôm nay. Xin được trân trọng cảm ơn. And thank you all Ngọc Trăng Restaurant and all ekip. Once again, thank you all of you. Và bác cũng xin chúc hai cháu duyên cầm vững bền theo năm tháng, nghĩa tàu khang thấm thiết đến muôn đời. Có nghĩa là dù giàu hay nghèo, dù mạnh hay yếu, dù ở bất cứ bối cảnh nào, hoàn cảnh nào thì hai cháu vẫn yêu thương nhau. Nghĩa tàu khang là nghĩa vợ chồng thấm thiết đến muôn đời. Xin hết. Một tràng pháo tay thật lớn cho bài phát biểu của bác Lượng được không ạ? Xin được cảm ơn bác Lượng rất là nhiều. Và quý vị thân mến, tiếp theo đây sẽ là một khoảnh khắc vô cùng đặc biệt mà Quỳnh Như tin rằng mỗi cặp đôi chúng ta sẽ có một khoảnh khắc thiêng liêng cùng với nhau với nghi thức trao nhận hạnh phúc. Và đến với khoảnh khắc này, xin mời tất cả quý vị khách quý chúng ta sẽ cùng hướng ánh nhìn về phía cuối con đường hạnh phúc để cùng chào đón kiết nhận tình yêu. Xin mời. Hãy subscribe
Đầu tiên thì xin mời cô dâu và chú rể chúng ta sẽ cùng nhân rượu cho đại diện họ nhà gái ạ. So first of all, the groom and bride will offer the champagne for the bride's family. Và giờ đây xin mời cô dâu và chú rể chúng ta sẽ cùng nhân rượu cho đại diện họ nhà trai ạ. Coming up next, the groom bride will offer the champagne for the groom's family. Và ngay lúc này con xin phép mời ba mẹ hai bên chúng ta sẽ cùng tiến về phía trước một bước để gia đình chúng ta sẽ cùng cảm duyên nhau kết dòng tình hôn nha. And I would love to invite two mother and two mother. Let's cheers. 1, 2, 3, cheers! Congratulations! Xin được chúc mừng hai bên gia đình đã thực hiện tình hôn nha. Một tràng tay rất là lớn từ cả nhà tân hôn đúng không ạ? Xin cảm ơn ba mẹ hai bên rất nhiều và con xin phép mời ba mẹ sẽ cùng trở về hàng ghế vinh dự của mình. And I would like to invite the grooms and bride, fathers and mother will have a nice seat. And coming up next, Thúy Hằng and also Peach will come to the wedding cake for the 30th birthday ceremony. Một quý vị thân mến, trong khoảnh khắc này một lần nữa xin mời cả nhà chúng ta sẽ cùng hướng ánh nhìn về phía hai nhân vật chính để cùng theo dõi cô dâu Thúy Hằng và chú rể Oxy sẽ cùng nhau hát chiếc bánh tình yêu. Còn có những phần quà gửi gắm cho cô dâu và chú rể nữa. Trước hết là Quỳnh Như xin mời các anh chị, các cô chú, những người bạn thân thương của cô dâu chú rể có thể di chuyển ra sân khấu cũng như là mang đến những phần quà tượng trưng cho những lời chúc phúc dành cho Oxy và Thúy Hằng ngày hôm nay ạ. Hôm nay đường xá Sài Gòn có hơi đông đúc một chút xíu nên là các cậu cũng hơi tới trễ, nhưng mà không sao, các cậu đến đây có những lời chúc rất là tuyệt vời, chúc cho hai con sẽ có một cuộc sống lúc nào cũng hòa thuận hạnh phúc. Và đây là những phần quà đến từ các cậu của cô dâu ạ. Chú rể có thể nói tiếng Anh cảm ơn được không ạ? Can you say sorry, chú rể có thể nói tiếng Việt cảm ơn. Can you say thank you in Vietnamese? Cảm ơn. Come on,
Vâng, cảm ơn mọi người rất là nhiều ạ. Rồi cả nhà ơi, mình nhìn đây, của tôi lên giùm em nè. Rồi 1, 2, 3, đẹp. Rồi ok, cảm ơn cả nhà. Rồi cả nhà. 1, 2, 3. Rồi ok, cảm ơn cả nhà. Xin mời TFS Sydney. Của Xuân Nghi và Đại Phương với ca khúc 50 năm về sau. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Xin mời em Linh chuẩn bị. There's a laugh in my eyes, there's a waltz in my walk, and it's been such a long time since there was hope in my talk. If you never knew what it is that's new, it's you. Cause when your hands are in mine, you set a fire that everyone can see, and it's burning away every bad memory. To tell you the truth, if it's something new, baby, it's you. Oh, it's you in the morning, yeah. It's you in the night, a beautiful angel. An empty street, an empty house I hold inside my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And oh my love, I'm holding on forever, reaching for a love that seems so far. So I say a little prayer and hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love. Overseas from coast to coast, to find the place I love the most, where the fields are green, to see you once again, my love. I try to read, I go to work, I'm laughing with my friends, but I can't stop to keep myself from thinking